trong lịch sử cái tin chặt như sẽ để từ nay Hmong Report của những mạnh dễ ya lúc nào bây tôi chờ ý từ video tôi cùng bé nhớ trong lúc nào bây giờ thả cho poison control là gì chua lọ mua hay yo ý trong gì ấy cho chua và ninh nọ tàu ấy cho xuyên để tụi khen xử lý chua lọ na một đầu chua á chi và những để tụi khen ấy có nọ thảo đã chi nữa đầu tụi khen cho xuyên tàu nếu nào của cho nên muốn chỉ được tụi video ta xin nọ nếu lúc bây giờ Christina, hi Christina, I'm Gia. It's nice for you to be here with us today. I want to ask you that what's the whole topic of today? I want to talk about poison prevention and the free service that we have for people when they're poisoned in the state of California. Okay. Well, ý trong gì thì nếu nó bị thả cho California, lúc đấy sinh California nó giờ poison control là gì, nó chui nó thảo được tụi kinh cho xuyên á. You can go ahead and continue. What is the California poison control system and what service does you guys provide? We're a toll-free service. Basically, we're a phone number that you can call 24 hours a day, 7 days a week. We never close about any type of poisoning question or poisoning emergency. xử lý nhất họ provide nó họ cũng nông nó hay thì giờ đã chi hoặc là mua xí có service hoặc là mua bát tôi bây giờ khu tao lại thì tôi thì cũng là cũng mấy tôi sợ tông yên tôi nó bây mà lấy cái tôi sợ tông thì lấy giá đó nè là cũng mua thì khó sợ tông nó là mua cho mình xin là tay bây xứ thì lấy chỉ cần ghi xa nếu nói lâu tôi vẫn thấy như mình gặp lâu số một những chỉ cần ghi ấy như mua tới mình đã chi dùng mua luôn nông cho tới chỗ lọ nó như khu là cô tao thế. It's a free service. Anybody can call. It doesn't matter where you were born or what kind of citizenship status you have in the United States. It's absolutely free. As long as you have a telephone, you can call us. Sa cái cái này bảo mình thì chính hay thì này hồ nó bị chỉ tao lại với ở bị giờ thì lại chỉ charge như đó này cái này hồ nó đã đỡ xử chỉ hay thì này nhá này do citizen là chỉ citizen nhưng hồ tôi chỉ lại trong shit tại tao ya bạn thôi lên xuất tụ lên nè. The service also provides interpreters in over 100 languages, so almost every language spoken in California can be provided with service. Okay. Ý giờ trong chấp lại thì bên mua năm đó họ nên nhớ đôi tay chờ non này ạ. Vậy là cũng mua cho nên là sĩ cho mình xin là té mua ít bùa họ luôn là bé hãy nên chỉ hãy mong một đôi cho một đôi thái một đôi mika là sĩ một đôi đu là một đôi té giờ lừa hãy nên hãy lùi xếp là mua ít bùa họ luôn đi ạ. Thì như này mong là chỉ có những hồ tô mù là cũng mong thiên nè. And you may think that poisonings aren't something that would happen in your family, but poisonings happen every day. There are poisonous substances in our environment everywhere we look, in our homes, in our gardens, in our cars, and over 51% of children are poisoned throughout the year. Cái này cái sẽ thì cái chỗ lọ nó chỉ là poison control nó, như chia mua nhau li ở trên này tụi kinh sư, sau cái này bao tiền mua nhau vào chế, mua nhau tàu té, cho nên ở nhà mua té là cũng mua ý à, chỉ hầu như có theo ở đâu món nó sư là yên mua, chỉ cho 1% là chỉ cho 1% là đã cứ cho mình giàu, sự xui xẻo nhưng mua cho poison control nó là chỉ cho chỉ cho 1% nó, tức là nếu cứ hay tiền. Cú chỉ giờ thì tin nên nó như nhỏ cái thì là nọ nè, cái chỉ giờ cái thì qua tàu thảo ấy nên cả rồi tụi kinh sư là cũng mua. So today I'm going to talk about very common poisonings and how we can help prevent poisonings to our children. Nếu nào luôn chế lùi giờ thả cho hay thì giờ khi này có ba tuần này lý giải thì lý chỉ mua chua lọ nào là chuột đâu luôn nên là chỉ thì lý chỉ mua ít cho kẻ thì lên từ trâu chua lọ nè. Some of the most common poisonings are ones that are found in the household, and they include things like household cleaners. Okay. I'm going to show you some examples today about very common household cleaners, things like this that are used to clean, the bathroom, the kitchen, etc. But they're very colorful and very bright, and they also smell very good to a child. Children can't read this, or adults who don't read English, or this is in Spanish, who don't read Spanish may have problems. And they look very similar to sports drinks or juice. So if they're stored together, they can cause a poisoning or be very confusing. They should always be stored separately. Okay. Can I take that from you, please? Yes. I just want to say this. Thank you. No problem. Sai cái này bảo thì xử lý bông này à, giờ ít bông và bây giờ nên cho là chỉ cho là tu va tu chế xử lý nước bọt này thì như ít khó cho là xóa va xóa chế nè. Thế chỉ mà mình nhỏ giàu nó là chính cái xe thì nó chuan xóa chế nè. Cho khó đi hay thật có khi là như xì ra rong cao này à, có bỏ có xì ra rong cao thế. Như chưa cá gì tí ninh xài thì như chua hậu. Giờ mình nhỏ giàu giờ có nhận nó có hơi lùm mẹ là nè. Giờ có nhận nó có tới chính cái xe thì như hay lý trả mình nhỏ giàu nhưng chính cái xe à. Là chỉ li mua hậu vì tôi khỏi thì bé mua cho đây li nọ. Cho đây li nọ giờ cho đây hậu nè. Thế chỉ mà có một xe là mình chỉ dùng shit thông chỉ tin mình lấy nhiều hậu thiết giờ khỏi mẹ giàu là chỉ báo trả luôn. I also have another example.
This is a very common cleaning product used to clean floors and woods and things like that, and it looks very similar to juice. Lots of children drink juice, lots of adults drink juice. Again, you never want to store these together because it's very hard for a child or an adult to know which one is safe. Okay, thank you. xử lý bông này bông chua bây giờ là chúa và nó chạy theo cũng muốn chuẩn đông là cũng tàu chúa tê lâu là cũng tàu theo thì khi mà nên chơi trong cái bây giờ mình nhỏ thế này nó là nhiều hậu apple juice là chỉ tên juice ấy nhiều có xì nó nè nên sai bông này bông tê hậu nè bông này là apple juice đó khi mà có trong cha này thọ có sẽ là chỉ thao mua bông này cho là cho ok rồi lúc dành trả cho mình nhỏ là hậu nhiều kế thì nên nhiều có thầu hình. Another very common poisoning is medication poisoning. Most fatal poisonings that happen are from medications. And I will show you some examples about how they look very similar to candy. Okay. Ý là chua và mua chỉ hình chấp lời giờ tê chua non để tụi khen là chỉ chua non tụi khen xíu chua cho là blank là cũng vậy nè. Sorry. Thank you. So in this box we have lots of different medications that look just like candies. You can see that on the top these are all candies and on the bottom these are all medicines. But if they were out of their bottle or if someone didn't know how to read the bottle or know what they were, they could easily be mistaken for candy or food. So what we recommend is that you never leave medications unlocked or in reach of children, and that you also never store them together. I'll take that from you. Nênใช้nó là cú tao so hay tiệt,อย่าตัวชั่วอย่าตัวkhó nồng nữa nè. Bây giờ muốn mà bây giờ nhìn nó tên là khủng lên có là hay khó nổi mình chịuเอาไปลวกพี่นุ่นจะนอนที่เราจะเราสวมของเจ้าซึ่งแต่ชีก็นั่งก็เชื่อแต่จะชนนอนในยกขนมเขาจะการนี้ชั่วนี่mìnhจะต้องชิดท่องนะก่อนในชิดท่องไม่จะเราจอแกจะเต้นมีตุ้มมีหยอแล้วนอนอยู่แกด้วยเขาจะมีหยอแล้วnhìn nhìnนอนเต้นนอนซึ่งแกก่อนในย้อนจงไอ้ที่ท่องไม่จะเราจอแกใจเป็นนอนตัวเช้าแกเขาอยู่หมดเต้นมีตัวเข่งเทีย We also have a game on the internet called at the website www.pills-versus-candy, where it matches an image of a candy with an image of a medication, so you can see how similar they look, and it's really great for teaching children to avoid poisonous products. Ý là có nên sử dụng cái gì thế có nên sử dụng họ một xí do lúc mới là có website này cũng mới coi thì con game này con game thì là play with shit thì có cho mình giờ này một play with shit thế hay thì chua xuống đó con nổi thì có yêu chụp play thì có thứ con nổi có thứ chua có cho mình là thay bỏ thì giờ thứ con nổi thì chua thì chỉ nó sao. Another very common poisoning for children mostly also are personal care products. And what I mean by that are things that you have in your home or in your bathroom. Nail polish remover, hairspray, hair dye. All of those things are normally found in the bathroom. They're not locked up and they're easy for children to get into, especially little girls that like to mimic their moms. Mỗi giờ chua như vậy giờ chua bây giờ chua mới chia này tôi chấp lần này cho bao nhiêu phèn một cho mình xài bây giờ nhiều vậy là nhiều xử thế này chua tha cho tệ thôi đi mất chạy tờ thế này chuaเป็นปลาเฮาlà chỉ giảปลาเฮาnó choเนี่ยเราchỉ cho mình giàu lo là chỉ cho mình cho nên uổng là gas chết màแล้วtôi mới cho chua này cho nó khổ lu không ná để chỉ là họ chỉ muốn cởi chia này chỉ cho mình giàu mềm mềm điอยู่tớiเนี่ยรัวไอ้ซ่าchoเลยอยู่นะแล้วพี่เนี่ยเราmuốn cho là cóใจใจไม่là họ qua đi trả cho họ sau là tụi khen chỉ là cua họ tao mua chua là tụi khen chỉ cua họ mua tụi khen thiệtไอ้cái này là mua cho chua này chia rong na. Even things that are very good for you that help you maintain your health, like toothpaste with fluoride can be poisonous if too much is consumed. Nobody locks up their toothpaste. We're not saying to do that. We're just saying to be safe and keep it out of reach of your children. Ý dạng thì ở nhà hôm nào ở nhà chỉ trong thôn này cho ở rạp là họ thiết chốt thao tệ này ạ, giờ cho chốt xuân nhé chốt xuân nhé nó bây ở đây chùa thầu đôi nút ta siêu là chỉ mòn tuôn đấy bây chỉ một tê chốt xuân nhé nó cho một chia kia đi, ta chỉ giờ hai tiệt tụi mình nhỏ tư là chỉ tụi mình tư họ nó tông tàu thầu này chị, giờ ở đâu mua khẩu chỉ trong thiết. Another very common poisoning is carbon monoxide poisoning, which is found a lot of times in homes from leaky pipes or people who don't have proper furnaces that try to heat their home using their stoves or barbecue, which is never recommended because it produces a poisonous gas called carbon monoxide.
Giờ dạo chỉ trong giờ thọ thứ initially khó chú tên đó là giờ carbon dioxide lúc mong nó có giờ chỉ một là lúc nó thế là chỉ cần nên nhon cho ai thì một thế rồi giờ này tụ cặp hai nữa tụ tao mình chỉ lò mình chỉ là link mình chỉ là nếu mà carbon dioxide giờ dạo chỉ trong kia li còn này họ sai này cặp hai còn trong thiên là na. And carbon monoxide is really scary because you can't smell it, you can't see it, and you don't know if you have a leak unless you have a carbon monoxide detector in your home, which is actually the law in California now. If you rent, your landlord must put a carbon monoxide detector in your home. So please ask your landlord to do that. Tu landlord là chỉ tu nên or tu chuyện này nên lúc chơi là chỉ tu chuyện thà nên lúc chơi này,แต่ฉันเอานี้จะเกยใจlà chỉขอการีเกยใจnày số linh số tu lúcได้เท่าน้อยเดียเราจะchủตอมวยลูก carbon dioxide detector là chỉลูกช่วยเจอcho là chiều hồi lúc trẻ hay tiệt, dùng mua cho đời ổn địnhตัวเลยจากชีtrong đó khỏi thì dùng chỉ nó chưa dùng chỉ bỏ đã chi nè, dùng chưa ý cho ba chúaตัวซื้อdùng chỉ bỏ đã chi li, dùng rồi dùng gió cho xe dùng tàu cơ đã chi mà, còn nên cái xe thì nhiều chủ tàu một qua rồi rong hay tiệt, hồi đi lúc trẻ bấm mua lúc chúa chờ hay tiệt, nên mua cho đời linh lọ. Okay. Another common way people get poisoned in California and across the country are from poisonous plants. Today I'm going to talk about a couple of different ones that are particularly troublesome in the Hmong community. Nếu nó nhiều biệt cho tên nên đó chua chỉ nên bỏ nó ít cho ba để rong cao thì chỉ nên uế dạo uế tê poison là chỉ tê chua chỉ trong kinh thiết thì nếu nó nhiều biệt mình chỉ cho khả năng gì. So all of these plants on this poster are poisonous and they are all found in the state of California. The ones that I think are particularly troublesome for the Hmong community because they are found in a lot of Thai herbal remedies are the castor bean as well as the angel's trumpet, sorry, right there. Ý dạo ở nơi xa khi đó bé hay nên mong có bé ngã xe thì bé tên cho chua hậu bảo chỉ là chỉ tê dạo ở bé nhẹ bé chính nhẹ cho bé va bé chế na nếu mua ở hỏi được cho đôi là nó na nếu mua ở họ chua là chỉ ở họ cho ở mong mua hàng cân cầu li xử lý cho nó nó một đầu cho nó ở nhau xí xẹt bé đây là bé cho chua. So the castor bean plant actually is used to make castor oil, which we use, for a lot of different things, but it's very, very poisonous. It can be fatal. And again, it's found in a lot of herbal remedies that are sold, in ethnic stores throughout the Central Valley and in California. Cho castor bean nó như cho ở lỗ tàu cho này cho tôi chủ sĩ tàu non tàu ya, thế chỉ mà chỉ chúng mình đi bảo tiền nên mình chỉ mua cho chua nhá hậu, cho chua ở lọ tàu tí nên cho xe tu na, để có nên cái xe thì thôi cái sĩ nó nếu mua non tàu ya ở tí nên mua sĩ cho một tàu chua cho chua là cho mua đâu, thế kết khứ na, giờ thì nên mua cho nó chị, còn nên ở trong sai thì sẽ nên tụi khi bây giờ là chỉ ở đâu khỏi thì nếu giờ cho chua mua tàu hình. The other one, angel's trumpet, is a little bit more troublesome because a lot of youth or adolescents take angel's trumpet because it causes hallucinogens, so it's an hallucinogenic, and so they take it for fun or to have a euphoria feeling. But it's very, very poisonous and can be fatal also for a child or an adult. Cho chuan đó nó là nếu cứ ý à và chỉnh chén gọi tôi khi có bé hay nên mong bảo ai tiệt mua tê rau tí nên là bên mình chỉ mua cái xả nan đào là chỉ bên dạy mua bỏ tê dạo và chỉ trong cái là bên nhận nó cho chuan nó xử lý đó nó có là chỉ xóa xả là chỉ nó có một cái là dễ để tê thầu nhiều và tới có chui ở kia tê mình tu mình nhỏ thì ai có nên cái sẽ để cho chuan này bỏ cho nó là để sau phui rồi chấm nhỏ giàu là chỉ tê nên và nhỏ nung nhung lên để chấm nhỏ giàu một đầu teenager lên để cho nó hơi chỉ trong đó này thế. Also, there's a myth that it will help with asthma, but it definitely will not. So please don't ever give your child or an adult that to treat asthma. Also, if you're pregnant or breastfeeding, it's very, very dangerous to your child as well as you. Một cái linh là chỉ cho chua li asthma là chỉ cho mình nhỏ là uống chỉ chua tàu pa là chỉ cho ninh tư uống chỉ chua tàu pa là bé chỉ lúc chua cho là chờ có lúc con dâu cái câu tàu pa na tí nên bây giờ thì cho non nhiều ba tàu để chỉ nhiều ba chỉ chua tàu đó nè thiết chỉ tay là xứ cho nên là mua là giảm món là bây giờ chỉ như vậy còn nên chọn chuẩn tiền ní chỉ cho ba được khỏi ní cho chua mua tàu. Okay, so all of these plants are poisonous.
Most of them are poisonous if you ingest them, inhale them, or if they touch you. It varies on the plant, but it's very important to never eat any of these plants or to burn any of these plants. A couple of years ago, oleander, which is very common and found a lot of times on our freeways in the center divider, a family in Fresno actually had a bunch of oleander growing in their backyard, and they burned it to get rid of it, and they were all hospitalized because the fumes were so poisonous. Cái này thọ hại ý trong gì cha đôi bây chồng mong hai cho lên sự tụ cái này bảo thì nên ngay sẽ để cho chuan đó nó nè nếu giờ thì nếu có này thứ này là gì nếu ở bà đầu xưa là nên mua mỏ tàu nên nhiều ở tàu này mua đậu lại yếu đó này cho xe những tàu thiệt xử lý cho chuan những đồ này nó nè cho ở xí ba những đồ nó mua chỉ nên nhớ cho Fresno là tàu mua cho nó tàu hiện tại là cá vắt chi tàu là tàu mua lỡ còn nếu chỉ tháo mua lại thì chỉ mà thầu lợn đó tàu đó là sẽ được ta nó chỉ nên nhớ được hồi chế không mó vì đâu khó thầu lợn cho chua là nó thì tàu trừ tuần xiết tuần một tàu lợn thông là lú chế ở đây là sẽ được tàu mua tụ cá món đó nó để cái này số lượng tụ chỉ tháo mua lợn đi chưa sinh chấp là chỉ tháo mua nó nè. So always call poison control if you have plants in your home that you aren't sure of what they are, or if you burn them or touch them and you start to feel sick, please call us immediately. Nếu thọ hay cái cô hú bé cho mong số linh số tù là chỉ thọ nên một hai đôi lửa tốn hình thế hay thì do hay thì nên mua cho chút rồi nó là chỉ nên mua cho chút nên là cá và chỉ tao nên chỉ báo nè còn nên hú cho nên rồi poison control chỉ cho nên ở tô cua tê chua nó tê đỏ chua nó ấy theo lý chỉ ở đây từ khi mua tê giả ở chỉ trong. Okay. Next, I'm going to talk about some other herbal medicines that come from Thailand that are sold in a lot of the ethnic grocery stores. Xin là một trong gì này thọ hay cho chua và nhớ đồ sát thay tế tua ở nị chỉ trong tôi bé hay nịnh mong. The two herbal remedies that I'm referring to are Zangfa and Peiloa. Ở nhà chua nị thọ hay nó cũng mua lắm bé thì Zangfa một đồ Peiloa nữa nè. Both of these have high levels of mercury and lead, which are very poisonous to not only children but also to adults. Cho chút là non cũng mua li hai mercury thế là ở lúc mong cũng chỉ mua nếu mình chỉ mua cho nên trong cái lipo giấy chỉ chờ nhớ cho hậu này ạ nếu chỉ trong đâu bé hãy nên mong một trò cho nên lòng thế cho nên luồng một trò mèo giàu nè. So mercury is a naturally occurring element, just like lead, but mercury is found in the air, in the soil, and also in the water. But where we usually have most of our mercury poisoning from is fish, because fish consume it. Fish live for a very long time, and then we as humans eat fish that sometimes contain high levels of mercury. Hay chắc là cho mercury ở dưới cho chua chỉ trong đầu tụi kia nè mình nhớ nói tên đó chua một trâu tê tê chua thì họ há đây này ạ. Giờ thì nhau há đây là nhà chị bây giờ nhau há đây ngồi xứ là nó tiêu thì nó hậu há đây chị bé cho nên nó bé nhẹ non chị này chị mình ở đồ bé kỳ tổ cá món là liên tàu thế. So the bigger the fish, generally, the longer it's lived and the more mercury it may have. So if you are a small child, it's not recommended that you eat those types of fish. Things like tuna or shark can have very large levels of mercury. Also, if you're pregnant or breastfeeding, definitely you do not want mercury because it can cause developmental problems in your unborn child or your infant. Thọ hay cho tờ cho bé cho món thì giờ nên nhẹ non chị ạ. Tuần chơi tư gì lo mà sai to thì tuần chơi nên nhỉ mua cho mercury nên tao nhớ họ tụi khen thì giờ thì thôi nên nói lên tờ là nó chơi nhiều giờ ý ạ chỉ rong chút xin cho cho mẹ giàu thế cho nên cho nên chơi bún mì cho mẹ giàu non tờ là lúc xuống tiền này ạ giờ thì có lên tờ chơi nhiều cho mẹ nhỏ giàu tờ là chỉ tụi mẹ nhỏ giàu có lúc plan tờ du là dạ chỉ mua ít có theo rong vì đâu khỏi thì có nó chọn chơi là mua chơi nếu mua cho mercury là một tua có cho cá món nha là chỉ cái giàu rồi họ có lúc chơi là du tụi mẹ nhỏ là lead is another naturally occurring element that is found in some of those herbal remedies that are also sold in the ethnic grocery stores. And lead is very dangerous also because it can cause a lot of developmental delays and growth problems in small children and also unborn babies. Ý dàn thì ôi oli bắt của hai mươi mercury theo cũng mấy khẩu lẹt theo nữa cũng giờ ý họ trong deposit mà chị nhiều ở đâu hai đôi ý trong xe tiền nữa cũng giờ ý dạo ở đâu ít tây tụi mình nhỏ lớn lót chỉ tạo là chỉ tụi mình họ có lối chạy nhiều du lò dạ chỉ mấy cái cái trong này dù chia sẻ nè cho khỏi tiền nếu mà tao dạ nhau họ tây rau tây mỏ dù no chị nhiều kỳ đâu cá mỏ tụi khen thế vì tây mình tụi mình nhỏ ở dù mua tại này tụi mình sẽ share lại lo nhưng cũng bắt đầu là no lại là lót chỉ cho trong này khỏi dù xả chơi kia. Lead is very, very common in the United States, especially if you live in an older home that was built before 1978, because at that time lead still existed in paint. So if you live in an older home that has peeling paint that then peels off the wall,
becomes paint chips on the floor, and then people walk over it, or it becomes a dust, that dust is very toxic for your child. Giờ họ tiền nên nhớ cho trẻ và nếu tao mua cho có xì thảo lúc trẻ nhớ nội xong ít xe cho bò xa chầu gì nè, ít xe cho bò xa chầu gì nè, cho có xì thảo lúc trái tớ mua cho là nó nhớ cho họ nhớ cho trẻ này cho có bí bông lọ này bí cho bò áo cháu nhớ thầu gì lúc trẻ chị thở cơn nhẹ tuôn đã nhiều chỉ dùng cho tụ khen thìอยู่tụi mình nhỏ bảo trẻ. Lead can also be found in old batteries and old car parts, in soil, so you have to be very careful too in where you grow your vegetables. Or lead also can be found in pottery and some cheap dishware. Anytime especially in Mexican dishware where it's painted on pottery, a lot of times that paint is lead based. Thế giờ ở lại nhớ tao chỉ giờ lý tích không ở quốc cố này ởอยู่tao xí nhớ họอยู่bao chế rồi bịอยู่tây rồi tao xí nè thế là cũng mua thế giờ thế thôi nhưng mua được khỏi tiệt ở liền nhớ nên tây là mua chế nếu nhớ mua thế là nên nhớ chuột chuột nhớ rồi thếอยู่xí nhớ cho là ở bao ở chế thế ở tây nên là thế chúng ta nênซื้อở giờ nhớ là lừa tây tháo mua cho pottery là xí này bỏ giờ đi bây mua tây này lú này khu là xí là mua xí cho là trâu chuột lên đó cho nên mà thôi lại mua xí cho là ở chế nhưng mua cho nó nhớ hậu thế bây giờ nên xí tên đó là chế còn nên nhớ trong tiệt So the pottery or other dishes with lead in them are fine if they are used just as decoration. However, once they are heated, the lead then leaches into the food, and that's how the lead exposure happens to people. Tê tài xí tê này tài hú là xí lúc tài tiêu là xí cho là cho là uốn á giờ thì nếu muốn xí cho là uốn đi còn nếu rong câu nếu muốn sớ rong câu thì nếu cứ dễ khó rong thì xí nếu muốn cho xí cho là nó hầu là xí cho chơi rau chơi mỏ này chơi đầu tiên nếu cứu tôi là xí đã xí cứu được lúc tài này chơi nhiều ở đầu tiên là nó chịu xí tôi chơi nhiều bí ở hậu lưỡi nhớ rồi cho tài ở chơi ở đầu tiên rau chơi mỏ này xí trong từ khen nó. So lead poisoning is again very, very common. Lead poisoning most affects children under the age of 6. It can cause irreversible brain damage, learning disabilities, fatigue, all sorts of problems. The best thing you can do is have your child tested for lead under the age of 6, and it's a free test provided by the California Health Department. Đây là California Health Department của thọ hai tia lời cô mua có test ở xí có của cho mình nhỏ dầu nhóc có nó nhung trò xong trò hậu nè trò khỏi cho mình nhỏ nó nhung trò xong trò hậu nè lời mua cho mó tàu chạy cho lại non tàu Charlie lử cho nó nhung trò sau nè thì có nên một trò là California Health này còn là mà lý qua của tụi mình nhỏ sẽ nếu mà mua có cam món tại nhớ trò là tụi kinh thiết. And if they do find that your child has high levels of lead, they will help you to identify the source and make your family safe. Họ giờ thì là chớ tôi thì có tụi mình nó mua cho món nó nhớ rồi tụi khen chị là giờ bác khi thì mình tụi mình nhớ thế khi đó này có dụ lấy trà này thế là dụ tao nhớ nhá sen thế dụ sen cho nên tụi khen thế vì đâu khỏi để cho chua nó giờ có tụi mình nhớ tôi xong cho họ mua là nhớ cho họ là tụi khen nó thì dụ đâu là lấy hai lúc dụ khi chỉ rong dụ hai lúa theo dụ chỉ cho cá trọc qua lại vì đâu khỏi tiền này dụ ủi dạ chỉ rong cho tụi khen sẽ kiểu lo theo lúc ở nhiều thiệt đó. Okay. So next, I'm going to talk about mushroom poisoning and why that can be dangerous, especially in the Hmong community. Chúng ta muốn thấy cho giấy này ở trong giấy ở xí cho mushroom nhất cho bên mông tây thơ và bây giờ giấy nhiều khi thì đã chỉ là cho poison nó ở chỉ trong đó bé thế. So many mushrooms are very, very poisonous, even fatal. They can cause, liver damage as well as other fatalities very quickly. The reason why the Hmong population tends to be more susceptible to mushroom poisoning is because a lot of times in their original countries, in Laos and such, they were used to picking or foraging mushrooms in their environment, and they knew they were safe, and it was part of their culture to eat them and pick them. Đợt bé hay này món này ít thì bây giờ bé tên đó chua là sẽ bây giờ bé trống chè bé bây giờ nhà cho anh giấy thì bé nó anh giấy thì gì bé xài thì anh giấy nó cho ấy giả uốn nó tàu như có tàu ấy tới ở chỉ mua ấy có chỉ mua cho chua có từ ở chua lọ tàu gì khen nè thì chỉ có bé sẽ đăng cá xé để cho anh giấy nó như ấy giả uốn cũng chỉ trong tàu khen thế nó nè. And the problem is that in the United States, there's a lot of mushrooms that look almost identical to the mushrooms that they used to pick in their home countries, except the ones here in the United States are very, very poisonous. Chọn chế rồi đấy cho mình cả nó nữa mình chỉ mua ít trò xong rồi bây chọn chế nó sát tỷ u nè ở bây giờ tàu nó thế tàu hậu để khi mà chọn chế sát tỷ nó nếu mua chua lọ của một quốc cân gạo ly ấy giờ tiền này tàu bỏ chọn chế xong rồi ly chọn chế thổi ít tàu nó như rồi quốc tế chờ này chị cần này chủ sấy là trong thế trái bị chia chọn chế ít chữ nó.
In 2010, there were 1,700 reported cases of mushroom-related illnesses and 2 deaths just in the state of California. Mua nó trong thầu nó cũng mua cho nên của cho trong linh ở tông trí cho các máu ở nó chọn giấy nó của tôi cho xe tôi tu là ở xử lý mua ở bên linh ở tôi tu cho xe bị đâu khó nó chọn giấy nó dột cây một tôi khen cái này sẽ chính ta nữa nè. So please do not forage for mushrooms. Do not go and pick mushrooms. Please only buy mushrooms that are sold at the store because it's very difficult to be an expert in mushroom foraging. Nếu sát thọ có bé trong mong số linh số tu thọ neo chắc tầm một đầuอยู่ได้phong thế dư theo lửa hải ninh là cũng tao theo hay theo thọ thế theo anh ấy chỉ thọ một khởi tên giấy rồi khỏi tư nhau nhau rồi sát nhau cá và chỉ tao nè cái thọ có nên một no chọn giấy là sử dụng chọn giấy là cáiคือซื้อไอ้cho nóที่เรียกcho ở trong trong này tụi khen. And remember that cooking mushrooms does not remove the toxicity. They are still not safe if you cook them. Tôi hỏi thì mua tên giấyอยู่khởi là nhiều những chuyện sẽ có muốn做了咯，对出来những chuyện nhỏ làm đại nữa. Okay, next we're going to talk about cyanide poisoning and how that also has been used as a method of suicide amongst the Hmong population here in California. ส่วนที่นั้นมูลนิธิให้ช่วยจะช่วยยา cyanide เราอยู่ไปตัวชีตัวไปเตเนี่ยไปเตของเราชีเตคนเจ้หมดตัวเตยาว่าอยู่ตัวจ่อเชอเราชีมองเราได้ชีลินแต่ไปตัวชีจะเราไปตัวเข่งจะเราโซ่นอนเจก่อนนึกทอมอชาเตอเราไปหายในมังเทีย So cyanide, just like lead, is also a naturally occurring element in the environment. However, there's no reason for humans to ever ingest it. It provides zero value. All it will do is cause a very severe poisoning. Cyanide cũng trong gọi là lệ ô tô rồi ta nó bắt ta ở nhọc và thải cái nó thấy ở hai tiệm giờ lệ nó mà nhiều ô tô tê mi tụi mình nhọ ở hai giờ rồi nhiều lúc cái chơi trong chơi Cyanide là cũng trong ý dạng gọi là lệ thế ôi ở giờ ý dạng ở trong cái ly trong chấp lại chỉ sau bên nọ chỉ sau bú chỉ là thứ nhiều lên này nhiều ô tô nhiều từ khen mò. So cyanide poisoning most of the time happens from inhalation of cyanide from a gas, but it also can happen if you ingest it. And I know that one of the cleaning products used in a lot of the cleaning of the traditional Hmong clothing with all of the metal contains cyanide, so this is very often sold at the local grocery stores or ethnic markets. Therefore, it's easily accessible. And there have been a few cases of people taking it, ingesting it, in order to commit suicide. So it's very dangerous. Cho chua bé chỉ cho lần số bé tên nhẹ này ở ý bé hay nên mua bé nhẹ cho lần số cho nhẹ dùng mỗi cho tụi khen tụi tên lái nhẹ được mình đuôi chỉ cho chua cho lần số nè cho chua đợi nếu ý dạo chỉ trong đó khỏi thì mua canh linh ninh thầu lập bò đôi hay dùng nhó sẽ chạy dập là bé nhẹ mỗi cho là hậu có là tụi khen cho là cho xe mù kia lên đó mua non táo khỏi khe rồi chỉ non táo khỏi tên mình đô la và bé hay ninh muốn là chỉ lựa hay ninh đâu chỉ cho chua cho là hậu có là cho xe mù có nên sẽ là hỏi chính pha thiên yên chỉ để chua là It's also very important if that you use this type of cleaner to clean your traditional clothing that you never leave it out so that your child could accidentally eat it. Again, any type of cleaning product, any type of medication should always be locked up and out of reach of children. Nếu thọ hay ý trong việc thì thọ có nên sử dụng mua có cho chua ở sai này nó chia là chỉ cho chua nên mới chỉ cho lần số này tên nhẹ là chỉ tên số tên dạng là tụi khe còn này là cái chuyện này đó nhưng mới chia có rong mới có rong chia ấy tên mình tụi mình nhớ tên lịch trình giá chua tên lịch trình mua tôi cho là hậu giờ kể này. Okay, and I know we already talked a little bit about poisoning from mercury in different types of fish, but I also want to talk about Chigotera poisoning that comes from eating barracudas or other large fish like snapper, grouper, things like that, because it is very common in the state of California and also by the Hmong population to eat the barracuda. Tất nhiên tôi hay chơi ý dàn chạy ở hồ bể kia đó dễ dàn chạy ở đó lo hẹn nếu thứ bao thì ở cô tôi thả thôi lo hay thì ở cô thả thôi cho battery ở nhớ chọn chạy lo như thế nào nữa cô chỉ dùng rồi cho nên cũng mua mình nhọ là gì thì mình tôi mình nhọ nó chọn chạy là tất nhiên một tuần gì nữa thọ kia ý chọn gì hay thì cho nên non chạy có non chạy chọn chạy nữa ở khi mua mót tao. So Chigotera happens because of a toxin that grows within an algae that a lot of the barracuda or other large fish eat. And it's very difficult to know if the barracuda or another fish
has ingested this toxin or has Chikatera poisoning because there's no foul odor or smell associated with the fish. Giờ chua nhớ đó nó hùa Chikatera nó cứ vậy cho chua giờ tên chị vô lại chị mẹ nó chị lo nó chị mẹ này chị mua tên chị này tên là cô tao nói cho chua nó vô kệ chị bé cô tao nói cho chị là thiết chị nhiều rồi tụi khen mò đâu khỏi thì cho chua nó vô số báo kia li chua tên chị là hồ hà đây là nói là sẽ chị dùng mỗi cho là sợ là nó sẽ cô chỉ báo thiết. So because it's almost impossible to tell if the fish has Chikatera poisoning, it's recommended that you don't eat barracuda, especially if you're pregnant or breastfeeding at this time. And some of the symptoms associated with having Chikatera poisoning are stomach pain, diarrhea, vomiting, things very similar to having food poisoning, where you should definitely seek medical help, but you can also always call poison control with questions. Giờ chiều nếu ta hay là nó mua cho chua nếu tụi khen thọ hay chót lời cho nên mua mình nhồi đó tụi sinh tú mình nhồi này giờ nên thọ nó chẳng chơi nó đó khỏi tiền nhiều rồi tụi khen là food poisoning rồi tụi sản tổ mót tao hao lo địa tao hao lo rồi tụi sinh shit thì nếu thấy chỉ trong như tụi này tụi nói tiền nên tụi nó giờ cái chẳng chơi là mua họ chỉ báo thì còn nên khu cho nên tôi cô tê món này còn là tôi cô về thế li bắt tụi có sai tao nữa. And always protect your child, because there have been even a few rare cases where the mother has been infected and has Chikatera poisoning and breastfeeds her child and then passes it to her child. So don't always think that just because you're eating it and your child isn't, that you're safe. It's best to avoid it completely. Thọ cha tới trong xe tia cho linh nè từ là bố mẹ là tụi khen nó một trò gì tới mấy tụi mình nhỏ này và giờ có sao thì có nó tụi chơi là xứ cái có tụi mình ở sâu nọ này có tụi mình chỉ mua tụi cá món nữa tại sao mà giờ có tụi nó tụi chơi là tụi chơi này tụi một quấy cho chua nhá trò có lối chạy cho là du có mua cho mình cho cô mình đâu có cho mình nhỏ hậu thọ có tụi mình là hậu cho cô mình nữa có tụi khen là có tụi mình là có giờ kỳ hoặc cá món nữa có tụi khen vì cho cô mình có mua. And then I also just wanted to talk about medications. As you know, all medications should be prescribed by your doctor, and you should use a prescription to buy them. There's many reasons that we do this. However, a lot of medications within the Asian community, especially the Hmong population, are sold without a prescription in a lot of grocery stores or mom and pop stores. Thọ hay trong gì bé hay này món nhà bé nhà nó chua già li chỉ mua ít tụ cực không mó mới tránh tới sau này ạ. Nhưng mà bé cực không mó mi cam mà là bé nhà sữa tránh tới đó có. Em mới làm tới đó có cái mảng cam một bé li vậy này là bỏ điện tên đấy cái mà li một thọ cả chua này tụi này mò cả chua đó có này ạ. Bé hay này mó bé chỉ chua mua lên tới gì thọ cái nên cái xe thì vì đi chạy đi cho mi cam là thế li lên tới. Giờ vì đó khỏi thì dù thế nó chua ở kế dù thế li bỏ thì dù nó cả chua thì li chỉ cho nó xứ nó nè. So in a recent study that just came out in May of this year, that we examined stores in the Central Valley, and we found that 3 out of 4 stores contained prescription medications that should not be sold without, a doctor's approval. In fact, they included 35 medications that required a prescription. Rồi tôi qua thì bé là bao ta la nãy giờ mua hai bị sự thì bé là bao ta la tôi mua cho chua nhưng chỉ nhỏ rồi mua cho là mua cho lúc khi kết khứ này khi video khỏi thì có giờ mua chán tới thọ là tôi cứ không mua có thể là tàu xứ. And 5 of these are actually discontinued by the FDA because they've been proven to be harmful to humans, so they absolutely should not be consumed. Mua lần đầu lúc kết khứ là tôi mua cho chua nào tôi mua chi lúa cho FDA là chỉ cho cua cho rau món nó thế cho cua cho chua nào là tôi nhớ hồi lúc chi lúa kết khứ nào là tôi mua chi lúa kết khứ này chứ là chuỗi đàn đó sáng là chỉ cho chạy là mua cho chua là một phần gì đó khỏi tiền nhiều cho tôi tin nhiều tôi dùng là cho xe nè. So I recommend, of course, first, please go to your doctor and get a prescription for any medication that you may need. However, if you are unable to do that and you still would like to buy your medications from your local grocery store, please call Poison Control first to find out if it's a safe medication or not. We will not report you. We're just going to try to keep you safe. Nếu thọ có bé hay này mong số lên số tuổi giờ này nó tê chua lên đó là thọ có đi mua cho nó cho chạy đến tụ cực không mó ấy còn nên tê điều cho chua là nên tê li bỏ ấy tiệt giả từ chỉ nó chỉ nó họ giờ thì nên xả khi hay tiệt nên xả nó cho chua nên chỉ xả tao cho nó cho chạy đến tụ cực không mó vậy thọ thì tiệt còn nên sợ đợt who ít tụ poison control là chỉ ít tụ nhiều ở qua tê chua là nếu tôi cô cho số ta cho cái mà lên nó ấy tê li giờ có trong đó có tụ khen nữa nè. So poisonings happen every day throughout the world. Again, over 51% of poisonings happen to children under the age of 6. All we're trying to do is help you keep yourself and your family safe by providing a free service that you can always access anytime you have a poisoning emergency or a poisoning question.
người thọ có bé cho mong số lên số tụ họ bảo thế ai thì tây poison là gì tây này chua lọ là cho xe nó nếu một chút xíu chút chua nếu cần gọi đi đâu khỏi thì bé một tây chua đi cho chua và tạo tao mong là nếu nhóc thông blợi lúc trẻ cần gọi đi chạy chỉ cho 1% này cho mình nhỏ giàu uống một đôi trong trọ hậu là mà cho chua nằm táo cần gọi đi ấy còn nét số lên số tụ thọ thì tia ấy còn nét tụ qua tây chua nó gọi là rong một tây chua nó chia gọi là rong nữa nè. And poisonings happen to everyone. Almost everything that we have in our environment, being natural or something that's man-made, can be poisonous. It just depends on the dose or the amount that we ingest. Cho chua xí tây khổng yêu xí này nhóm là tôi nên uống là tao uống có khổng là xí uống tây khổng đó thì là một bữa chơi ya chua nhất là hậu xứ để có nên sẽ được họ chính pha ya khổng yêu xí ya khổng yêu nọ thế. Even too much water can be poisonous. There is such a thing as water poisoning. Okay. Đây xứ lọ yên mua chua lọ lên tàu đó khỏi thì dù chỉ bỏ thì ở đây hay nếu muốn nâng tàu họ lúc company là xin nâng tàu họ cho châu họ lừa là tàu ở đây này dù chỉ bỏ thì là tàu mà đã chỉ rồi họ đây xứ lọ giờ tàu chính pha thế nào nè. So please, because non-English speaking populations, especially people not born in the United States, are the most likely to be poisoned, please use our resources and call our free service anytime you have a question or an emergency. Nếu thọ tí hay thì chỉ xin chút bởi bé hay nên mong là gì cho lừa hay nên hoặc là chỉ bảo lừa mi cả na hoặc là tiền nó tê không là xứ là cụ thọ tí thì nếu thọ tí hay thì có bé sẽ đượcย้อนtrong hay thì hu là cho sáu tông là chỉ lừa từ sáu tông hoặc là bà ta hại thật số thơ kia thì xa nếu nó nên gặp lỗ xong lại chỉ cần kia li nếu chủ hu muốn nông là thì thọ chỉ là consider giả hoặc là tông một chỉ là bé hay nên mong là chỉ cho lừa hay nên có sẽ được số linh sự học chỉ thế nào nè. And if you do call us, just so you know, over 80% of our calls can be handled over the phone without you having to go to the hospital or to the clinic. Cái này sẽ đến cái sẽ để mua gì cháu khó gì cháu cho tất cả ở khu tô muốn á, ở thổ này khu tô này lấy tế tàu này chọn chế lúa này chế tài dùng về chế không mất là chế clinic này. However, if you do have an emergency that requires that you have medical attention, we will help you. We will let the closest hospital or clinic know that you're coming, what's happening, and exactly what needs to happen so that when you arrive, you don't have to tell your story again and you'll receive immediate service and treatment. Thế nữa thọ hai tia thọ tư giờ tiền đi khu tô một lần đợt sáu tông đấy là họ tộc khe đấy hai tia là chỉ nên tộc khe là hai tia nên một món li nói lâu giờ này mấy cái emergency tia nên cho xíu li hai dù opa chỉ xí hậu là chỉ nhưng bí một cái mình tộc khe nó có chui ở cái này chị nên khu khe cái ta này chị là giờ khe lúc chạy không bỏ ở trên sắp lời tia nên món li nói vì li cha li nói thì thôi nên một số là lúc chạy không bỏ nên để chỉ tao hai non táo già nữa. So please keep our numbers saved in your cell phone or have it written down in your emergency numbers, or best of all, get one of our free stickers or magnets that has our 1-800 number. We also have materials in Hmong available. Thì người thọ có nên lên sự tuôn chọn chọn thì nên hỗ trợ một trò như tụ sáu tông ở nhà mua được bé tận đây nào vậy tụi ý buồn nào im ple học cá nào bé mà lấy cái này hay tiền tụ sáu tông hàng lịch trả thọ thì tiền nên hỗ trợ một nè. And our website is calpoison.org, or if you are on social media, you can find us on Facebook and Twitter. Giờ thì nên nhớ có social media là gì, the internet này chỉ là cũng một Twitter, thì là cũng một Facebook, thì anh nên xả báo cho là chuẩn gì này chỉ cần nên tí tao là của tao thế. And finally, if you would like to sign up to receive home and safety messages to your cell phone via text message, you can sign up by texting the word tips to the short code 69866. Giờ thì nên xả tao ít khó dùng như sắp lời đây thì nên cô text sang xả tông một lọ của tao thế họ cá này với mà lẽ thì giờ text bị chạm một nè nên thì là giờ chỉ tao là dùng gì thế. But the best thing to do is to memorize and always have our free number available whenever you need it. Thì chỉ có dùng sắp lời nó thọ hay đó biết sẽ hay tiền giờ dùng gì sắp lời thế giờ dùng sắp lời giờย้อนtrong xả tông ý buồn tại mỗi giờ nên lúc xả tông thì nhưng mà tới mẹ chỉ biết là của tao là. Thank you very much for your time. Thank you very much for your time today too.